Giữa ranh giới mong manh của sự sống và cái chết, còn những thực thể tồn tại trong bóng tối mà mắt thường không thể nhìn thấy. Hai bóng người, một mặc áo trắng, một mặc áo đen, luôn xuất hiện khi linh hồn vừa rời khỏi thân xác. Họ được gọi là hắc bạch vô thường, những sứ giả âm phủ dẫn dắt linh hồn về thế giới bên kia. Nhưng liệu bạn có thể thoát khỏi sự chi phối của họ, hay khi họ xuất hiện, số mệnh đã được định đoạt? Hắc bạch vô thường, hai cái tên nghe như lời thì thầm vọng về từ cõi u minh, gắn liền với tín ngưỡng dân gian Trung Hoa, rồi dần len lỏi vào văn hóa Việt Nam qua bao đời truyền tụng. Khi một con người trút hơi thở cuối cùng, linh hồn họ không trôi đi một cách tự nhiên. Chính lúc đó, hai bóng hình xuất hiện. Một người mặc áo đen tuyền là hắc vô thường, mang dáng vẻ lạnh lùng, gương mặt nghiêm khắc như thể chẳng bao giờ biết cười. Người kia khoác áo trắng tinh là bạch vô thường, gương mặt hiền hòa, nhưng ánh mắt sâu thẳm, như soi thấu tận hồn người. Họ không phải thần, cũng chẳng phải quỷ. Họ là người gác cổng của cõi chết, là cán cân định đoạt số phận sau khi tấm thân tứ đại đã tan vào cát bụi. Hắc vô thường cầm xiềng xích bằng sắt đen nặng nề và lạnh giá, dùng để trói buộc những linh hồn nổi loạn, những kẻ chưa muốn rời khỏi nhân gian. Còn bạch vô thường mang theo tờ giấy triệu hồn nhẹ như khói, bay trong gió nhưng lại có sức mạnh không ai cưỡng lại, ép hồn người bước lên con đường đính sẵn. Họ như hai mặt của một đồng xu luân hồi, một bên nghiêm khắc, một bên thanh thản. Nhưng dù là ai xuất hiện trước, kết cục vẫn như nhau. Không ai có thể chạy trốn khỏi hắc bạch vô thường, bởi một khi họ đã gọi tên bạn, nghĩa là số mệnh đã tới hồi kết thúc. Truyền thuyết từ bao đời nay vẫn còn rùng rợn rằng nếu một ngày bạn vô tình nhìn thấy bóng dáng của hắc bạch vô thường, đừng vội nghĩ đó chỉ là ảo giác hay sự trùng hợp ngẫu nhiên. Đó chính là lời cảnh báo lạnh gáy từ thế giới bên kia, báo hiệu rằng bạn chỉ còn chưa đầy 7 ngày để sống. Một con số định mệnh, không thể thay đổi. Người xưa kể lại câu chuyện về một người đàn ông lang thang giữa con đường tối mịt, không một bóng người trong đêm khuya. Bỗng nhiên, trước mặt anh xuất hiện hai bóng người lạ lùng. Một người mặc áo đen tuyền, một người mặc áo trắng tinh khiết. Cả hai đều đội mũ cổ xưa, ánh mắt họ lạnh lùng, vô hồn, như thể nhìn thấu tận tâm can của anh. Trên chiếc mũ, dòng chữ bắt hồn sống hiện rõ ràng, tỏa ra một năng lượng u ám khiến ai nhìn thấy cũng phải rùng mình. Người đàn ông sợ hãi, cố gắng chạy trốn, chạy thật nhanh, nhưng định mệnh không cho anh cơ hội. Chỉ một ngày sau, anh gặp phải một tai nạn giao thông nghiêm trọng, không thể qua khỏi. Câu chuyện của anh trở thành lời cảnh tỉnh cho những ai từng nhìn thấy bóng dáng của hai thực thể đó. Điều đáng sợ hơn, câu chuyện không chỉ dừng lại ở quá khứ xa xưa. Ngay trong thời hiện đại, có rất nhiều trường hợp ghi nhận người ta nhìn thấy hai bóng người mặc đồ đen trắng đứng trước đầu xe khi tai nạn sắp xảy ra. Họ không trực tiếp gây ra cái chết, nhưng sự hiện diện của họ như một dấu hiệu định mệnh đã được viết sẵn. Cái chết luôn bám theo từng bước chân của hắc bạch vô thường, như tiếng đồng hồ sinh tử không thể ngừng lại, không thể đảo ngược. Những người từng chứng kiến đều thừa nhận đôi mắt của hắc bạch vô thường không phải ánh mắt của con người, mà là ánh nhìn của định mệnh, lạnh lùng, vô cảm, không có chỗ cho sự thương hại hay tha thứ. Họ không phải những kẻ thù mà là những người gác cổng âm ti, thực thi mệnh lệnh nghiêm khắc của cõi âm. Không thiên vị, không khoan nhượng, họ luôn hoàn thành nhiệm vụ của mình, dẫn dắt linh hồn về thế giới bên kia. Có những lời đồn đại rằng nếu bạn vô tình bắt gặp họ, điều duy nhất bạn có thể làm là chuẩn bị tâm lý đối diện với sự thật không thể tránh khỏi. Nhưng cũng có những người tin rằng chỉ những ai có tâm hồn trong sáng, có đức lớn mới có thể nhận được sự thương xót hoặc giúp đỡ từ các pháp sư và những người có năng lực tâm linh. Tuy nhiên, trong bóng tối tăm tối của số phận, hắc bạch vô thường vẫn luôn là biểu tượng của cái chết và sự chuyển tiếp không thể lay chuyển, là nỗi ám ảnh sâu sắc nhất của loài người trên hành trình sinh tử. Liệu có thể nào thoát khỏi sự chi phối tàn nhẫn của hắc bạch vô thường? Câu trả lời không đơn giản, bởi theo tín ngưỡng dân gian, chỉ những người có âm đức sâu dày, tích tụ phúc đức qua nhiều đời mới có thể tránh được sự truy đuổi lạnh lùng ấy. Họ như được thắp sáng một ngọn đèn trong bóng tối, khiến hắc bạch vô thường phải e dè. Nhưng đối với phần lớn chúng ta, không có sự che chở nào cả. Những câu chuyện rùng rợn về những linh hồn tuyệt vọng cố gắng trốn chạy vẫn bị kéo trở lại, vẫn ám ảnh người nghe. Họ chạy, kêu khóc, van xin, nhưng không có lối thoát, không ai có thể chống lại quyền năng vô hình của hắc bạch vô thường. Có người từng kể lại khoảnh khắc rợn người khi linh hồn họ rời khỏi thân xác.
Hai bóng người đứng đó, áo đen áo trắng, ánh mắt sắc lạnh, chờ đợi để kéo họ đi. Nhưng rồi, trong khoảnh khắc tột cùng ấy, một người già râu trắng xuất hiện, ánh mắt sáng rực như ngọn lửa của công lý và lòng nhân từ. Đó là Diêm Vương, vị quan phán xét linh hồn, người duy nhất có thể ra lệnh tạm hoãn số phận. Nếu Diêm Vương chưa phê chuẩn, linh hồn ấy có thể trở lại dương gian, như được trao thêm một cơ hội sống. Nhưng hãy nhớ rằng, cơ hội ấy chỉ là tạm thời. Khi lệnh đã ban ra, không một ai có thể chạy trốn khỏi hắc bạch vô thường, không một linh hồn nào tránh khỏi định mệnh nghiệt ngã. Một số câu chuyện kể về những người đã nhìn thấy mình trong gương khi linh hồn rời khỏi cơ thể, thấy bóng hai người đó đang đứng bên cạnh. Có người cảm nhận được hơi thở lạnh lẽo, nghe thấy tiếng xích xiềm đung đưa, vang vọng trong không gian tĩnh mịch. Sự sợ hãi lan tỏa từng tế bào, khiến họ không thể cử động, không thể kêu cứu. Và còn những câu chuyện ly kỳ hơn nữa về những người từng cầu xin Diêm Vương, thậm chí hứa hẹn sẽ sửa chữa lỗi lầm, sống tốt hơn để đổi lấy sự sống. Có người được ban cho thêm thời gian, nhưng lại phải đối mặt với những thử thách vô hình, như ám ảnh không nguôi trong tâm trí. Và cuối cùng, dù bạn có tin hay không, hắc bạch vô thường vẫn luôn tồn tại những sứ giả lạnh lùng, vô cảm, không vì lòng thương mà tha thứ, thi hành một nhiệm vụ không thể tránh khỏi, dẫn dắt linh hồn về thế giới bên kia. Họ là lời nhắc nhở lạnh lùng rằng cuộc sống là món quà quý giá, nhưng cũng mong manh đến tận cùng. Và mỗi khoảnh khắc chúng ta sống trên đời này đều là một sự may mắn đã được định đoạt bởi những thế lực mà mắt thường không thể nhìn thấy. Và có thể ngay lúc bạn đang lắng nghe những lời này, hắc bạch vô thường đang đứng sau lưng bạn, im lặng, không một tiếng động, nhưng ánh mắt thì chưa bao giờ rời khỏi bạn. Nếu một đêm nào đó bạn bất chợt nghe thấy tiếng xích lạch cạch vang lên giữa bóng tối, bạn sẽ làm gì? Bạn có dám quay đầu lại để nhìn thẳng vào đôi mắt vô hồn của hai sứ giả âm ti? Hay bạn sẽ nhắm mắt thật chặt và cầu mong đó chỉ là một cơn ác mộng? Hãy suy nghĩ cho kỹ, vì một khi bạn đã nghe thấy tiếng bước chân ấy, có lẽ đã quá muộn rồi. Nếu bạn thấy câu chuyện này hấp dẫn, hãy like, share và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những bí ẩn tiếp theo. Bình luận bên dưới suy nghĩ của bạn về hắc bạch vô thường và những câu chuyện ma quái mà bạn từng nghe nhé. Ở tập tiếp theo, chúng ta sẽ khám phá về Diêm Vương, vị quan phán xét linh hồn trong truyền thuyết, nơi sự thật và huyền thoại đan xen. Đừng bỏ lỡ hành trình đi sâu vào thế giới âm ti đầy bí ẩn và những câu chuyện chưa từng kể.